Khổ, thấy bố đùn xe cũng đùn. Ôi, sắp được nhờ rồi. Có đứa đẩy hộ xe rồi. Sắp được nhờ rồi. Đấy, đi chợ, đi chợ đấy. Đấy, đấy kìa, ôi. Đấy, sướng cái cậu ấy sướng để đi. Đi để thích. Quay lần gần là xa quá mà. Kính mắt nhìn về trước đi nhá. Bình thường ở đây nó có cái xe đẩy của trẻ con mà nhỉ? Ra đây giữa đi anh. Con ra giữa ở đấy. Để ý chân nhá, vào bên xe nó ập mồm.